Thưa quý vị, nằm ngay dưới chân cầu Long Biên, bãi bồi sông Hồng thuộc phường Phúc Xá, quận Ba Đình đã được cải tạo thành cánh đồng hoa cúc đẹp. Trong những ngày thu trời đẹp, nhiều người dân du khách đã tìm tới đây để ngắm hoa, chụp ảnh. Hàng vạn bông hoa cúc khoe sắc dưới nắng thu tạo nên bức tranh rực rỡ. Cầu Long Biên cũng trở nên thơ mộng, đặc biệt là vào thời điểm bình minh hay lúc hoàng hôn. Bãi sông Hồng dưới chân cầu Long Biên đã đổi thay từng ngày. Từ nơi tồn đọng rác thải ô nhiễm, nay trở thành điểm đến hấp dẫn của người dân và du khách. Cảnh quan nơi đây tạo nên một góc Hà Nội thật bình yên và lãng mạn.